Tập 27. Ba tìm con à? Thi Thi à? Ba có chuyện muốn nói với con. Chuyện gì vậy ba? Tuần sau con sẽ đính hôn với Trần Tứ công tử. Ba nói cái gì? Ba nói là tuần sau ba sẽ tổ chức cho con và Trần Tứ công tử một lễ đính hôn. Ba, sao ba có thể làm vậy chứ? Con không ngờ ba lại là người bội tín bội nghĩa, hai mặt như vậy. Sao con lại nói ba như thế? Chẳng lẽ không phải sao? Lý Hành Lợi đã thực hiện lời hứa, kiếm lại được 3 triệu. Ba đã hứa với anh ấy nhất định sẽ gả con cho anh ấy. Thi Thi à, ba làm vậy là vì muốn tốt cho con. Con chỉ có gả cho Trần Tứ công tử, chúng ta mới có thể trụ vững được. Con phải hiểu cho nỗi khổ tâm của ba. Con không nghe. Đời này ngoài Lý Hành Lợi ra con sẽ không lấy ai hết. Con đứng lại cho ba. Con đi đâu? Con đi tìm Lý Hành Lợi. Không được, giữ nó lại cho ta. Tiểu thư, các người tránh ra, tránh ra. Buông tôi ra. Đưa nó đến biệt thự bí mật ở bến Thượng Hải. Không có lệnh của ta, không ai được phép thả nó ra. Vâng vâng, ba không thể làm vậy. Đi thôi tiểu thư. Ba, lần này không đến lượt con ngang bướng đâu. Bành Thiên Minh là một con cáo già. Tuy ông ta đồng ý cho hai người qua lại với nhau, nhưng qua lại thì cũng chỉ là qua lại thôi. Mọi chuyện vẫn còn khó nói, phải nhanh tay một chút. Chuyện cổ phiếu rất quan trọng. Chuyện với cô Bành cũng quan trọng không kém. Nếu cần thiết thì có thể đính hôn trước đi. Đính hôn? Sao? Chẳng lẽ con chưa bao giờ nghĩ tới sao? Không phải con chỉ là cảm thấy có hơi nhanh một chút. Cái cần chính là phải nhanh. Chỉ cần chuyện của con với cô Bành thành công thì hạ được Bành Thiên Minh chỉ là chuyện dễ như trở bàn tay. Phật gia. Còn gì nữa? Anh Henry, sao anh lại ở đây? Phật gia bảo tôi đến. Chào Phật gia. Phật gia đã nói rằng dạo gần đây có thể sẽ cần tôi giúp đỡ, nên mới gọi tôi về. Đông Qua bây giờ là vệ sĩ riêng của tôi rồi. Đương nhiên, nếu cậu có chuyện gì cần, cứ tùy ý sai bảo nó. Dù sao thì hai đứa cũng là anh em mà. Tạ ơn Phật gia. Tạ ơn Phật gia. Anh Henry, anh em mình cuối cùng cũng lại có thể cùng kề vai sát cánh chiến đấu rồi. Lý Henry biết rất rõ Di Lặc không hoàn toàn tin tưởng hắn. Lúc này gọi Đông Qua về chẳng qua là lợi dụng sự khờ khạo và thẳng thắn của Đông Qua để kiềm chế hắn mà thôi. Mời ngài vào trong. Chủ tịch, sao ông lại đến đây? Tôi đến tìm Nhược Thi. Chị họ của con bé ở Hàng Châu tổ chức sinh nhật, nó qua đó chơi mấy hôm. Ông cũng biết mà, con gái của tôi tính nó ham chơi. Chính nó cũng không biết lúc nào chơi chán rồi mới chịu về. Nhưng sao cháu không nghe cô ấy nhắc đến nhỉ? Bọn trẻ các cậu bây giờ yêu đương giàu là cứ dính lấy nhau cả ngày. Cũng phải cho đối phương một chút không gian riêng chứ, phải không nào? Có muốn ở lại dùng bữa cơm không? Dạ không cần đâu ạ thưa chủ tịch. Nếu Nhược Thi không có ở đây, cháu xin phép hôm khác sẽ ghé thăm à. Nếu không còn chuyện gì nữa thì cháu xin phép đi trước. Khoan đã. Cũng không có gì to tát, bác muốn nhờ cậu giúp một việc. Bác cứ nói đi ạ. Chuyện là thế này, có một món nợ khó đòi mãi mà không thu về được. Nghe nói trước đây cậu từng làm nghề đòi nợ ở sòng bạc, có nhiều kinh nghiệm, cho nên muốn nhờ cậu giúp một tay. Ở trên này, đây là địa chỉ. Nam Kinh. Đường đi khá xa, nên sáng sớm mai phải xuất phát ngay. Bác sợ lỡ như chúng nó đánh hơi được rồi bỏ chạy mất. Chuyện này có khó quá không? Chỉ là cháu đã lâu không làm việc này rồi. Vậy thì, thưa chủ tịch, xin cứ yên tâm, cháu sẽ giải quyết ổn thỏa. Tốt. Vậy thì vất vả cho cậu rồi. Dân vậy cháu đi trước đây. Lão gia, có chuyện gì? Ông Trần Hải có hỏi chúng ta lễ đính hôn có phải được ấn định vào trưa mai không? Sẽ không thay đổi nữa chứ à? Dĩ nhiên là không đổi. Chỉ cần qua ngày mai, mọi chuyện sẽ an bài. À phải rồi, cậu gọi một cuộc cho Bành Tam đi. Bảo hắn sáng sớm mai đưa tiểu thư đến. Vâng. Khoảng thời gian này, cậu điều tra chuyện Hoàng Đại Hổ là người của Đảng Cộng sản. Thế nào rồi? Có tiến triển gì không? Tôi
Tôi đã tra rất nhiều tài liệu, cũng đã đến nhà hắn, nhưng không có bất kỳ bằng chứng nào chứng minh hắn là người của Đảng Cộng sản. Nhưng dù sao thì hắn cũng... Tổ trưởng, sao A Hương không đến? Cô ấy đột xuất bị Di Lặc gọi đi rồi. Có lẽ là có phát hiện gì mới. Hôm nay tôi gọi các cậu đến đây là muốn hỏi chuyện cổ phiếu tiến triển thế nào rồi. Rất tốt. Di Lặc đã chính thức cắn câu. Di Lặc chịu bỏ tiền ra rồi à? Phải, chúng ta đã hoàn thành bước đầu tiên. Hắn đồng ý bỏ ra 10 triệu đó, toàn bộ đầu tư vào cổ phiếu. Mua cổ phiếu nào? Ngân hàng Thương mại Hoành Nghiệp. Tôi biết cổ phiếu đó, chính là cái đã đăng thông cáo trên báo. Đúng vậy. Vậy thông cáo đó thì sao? Thực ra là một phần trong kế hoạch của chúng ta. Chúng ta đã vào thị trường lúc giá thấp nhất, mua cổ phiếu lưu hành, khoảng 10% cổ phiếu. Cho nên bây giờ chúng ta về cơ bản có thể ổn định làm giá. Ngoài ra, bây giờ tôi đã sử dụng các mối quan hệ của Di Lặc để hội đồng quản trị của ngân hàng này đăng một tin trên báo về việc chia cổ tức. Việc này chắc chắn sẽ thu hút được sự chú ý. Tin này là thật hay giả? Cậu phải cẩn thận lừa đảo thương mại. Thật hay giả không quan trọng. Nếu là giả, bên ngân hàng đó tất nhiên sẽ có người đứng ra chịu trách nhiệm. Việc quan trọng nhất bây giờ là phải làm cho tin tức trở nên đáng tin cậy. Như vậy mới có thể thu hút sự chú ý của mọi người, tập trung được sự quan tâm. Vậy tiếp theo thì sao? Tiếp theo phải làm thế nào? Là phải xem tóc xoăn thế nào để lão Lý làm người thổi phồng tin tức chứ gì. Còn thông minh hơn tôi tưởng. Được. Vậy tôi cần cậu An đi nói với lão Lý, trên các tờ báo lớn như Thân Báo và Lương Hữu đăng một bài viết dài 1000 chữ. Sau đó đưa cho lão 1000 đồng, rồi bảo lão viết thêm một bài trên chuyên mục của mình, trả cho lão 500 đồng. Tiền này cũng dễ kiếm quá nhỉ? Vì quan trọng nên mới dễ kiếm. Có thành công được hay không là nhờ cả vào lão. Được thôi, cầu xin tôi đi. Đừng giỡn nữa, hoàn thành tốt nhiệm vụ đi. Rõ. Tôi sẽ dốc toàn lực hỗ trợ thiếu tá Lý. Tốt. Vậy sau khi cậu An và lão Lý bắt đầu hành động, chúng ta phải đẩy giá cổ phiếu lên cao. Tôi sẽ vừa kéo giá cổ phiếu vừa bán ra, dùng số tiền thật mà chúng ta kiếm được để dụ dỗ Di Lặc, tạo niềm tin cho hắn, để giành lấy mục tiêu tiếp theo của chúng ta. Tốt quá rồi. Trông cậy cả vào anh đấy. Vậy Bành Nhược Thi thì sao? Di Lặc bảo tôi phải theo dõi sát sao anh. Di Lặc bảo cô theo dõi tôi. Vậy chứng tỏ hắn vẫn không tin tưởng cô. Không có, bởi vì bây giờ chuyện này rất hệ trọng. Hắn có chút dè chừng cũng là chuyện bình thường. Hắn thậm chí còn gọi Đông qua về, giữ bên cạnh hắn làm con tiên. Vậy cậu tự cẩn thận đấy. Phải đó, cẩn thận một chút. Đừng có lỡ một cái lại thành rễ quý nhà người ta, bước lên đỉnh cao đời người, rồi quên mất bọn này đấy. An công tử, cậu vẫn chưa tự kiểm điểm đủ sao? Tôi đã nói bao nhiêu lần rồi, đừng đem chuyện tình cảm cá nhân vào công việc. Nhiệm vụ là của chung, vinh dự cũng là của chung. Tôi hy vọng các anh đều đặt lợi ích của đảng quốc lên hàng đầu, cùng nhau hoàn thành nhiệm vụ này. Rõ. Bạch. Rõ. Kế hoạch vườn cao su. Vâng, đúng vậy. Tôi nghe rất rõ ràng. Phu nhân và tần phu nhân bọn họ vẫn luôn tiến hành hạng mục này. Cô cứ từ từ nói, nhất định phải kể lại từng câu cô nghe được, không sai một chữ nào cho tôi nghe. Vâng. Phu nhân và tần phu nhân đã đầu tư vào một kế hoạch vườn cao su. Bọn họ nắm trong tay toàn bộ Đông Nam Á việc kinh doanh xuất nhập khẩu cao su. Lợi nhuận của cao su này là 70%, đến tay phu nhân là 25%. Cho nên phu nhân cảm thấy rất hời, nên muốn mở rộng việc kinh doanh này để thêm nhiều bà phu nhân khác tham gia đầu tư. Nghe đây, ngoài các vị phu nhân đó ra, kế hoạch vườn cao su này không được hé răng nửa lời với bất kỳ ai khác. Tại sao chứ? Hạng mục này kiếm được nhiều tiền như vậy, không phải nên để nhiều người biết hơn sao? Chuyện không phận sự của cô thì bớt hỏi lại. Vâng. Chuyện kiếm tiền mà, đương nhiên là càng ít người biết càng tốt. Từ hôm nay hãy theo dõi sát sao bà chủ. Kế hoạch đồn điền cao su tiến triển đến đâu rồi? Cậu phải báo cáo cho tôi mỗi ngày. Mỗi ngày à? Sao thế? Không làm được à? Tôi sẽ tiếp tục cố gắng. Vậy tôi ra ngoài trước. Đi đi.
Ba, con là con gái của ba mà. Sao ba có thể đối xử với con như vậy chứ? Thi Thi à, vẫn còn giận ba sao? Con đâu có giận. Ba cũng đâu phải ba ruột của con. Con giận làm gì chứ? Đừng nói bậy. Con nói bậy sao? Có người ba nào lại bắt con gái mình gả cho một người mà nó không yêu? Con hiểu rồi. Ba đã mong chờ ngày này từ lâu lắm rồi. Ba muốn tìm một người vợ mới, sinh một đứa con mới. Sớm đã muốn vứt bỏ gánh nặng là con đây đi rồi, phải không? Kể từ sau khi mẹ con mất, con nói bậy bạ gì đó. Ba đánh con. Thi Thi à, ba không cố ý. Xin lỗi con. Có đau không? Thi Thi, ba không thể chăm sóc con cả đời được. Ba hy vọng con có thể gả vào một nơi tốt. Mẹ con đã dùng tính mạng để đổi lấy con, chính là hy vọng con có thể sống vô lo vô nghĩ, vui vẻ hạnh phúc. Ba nói gì vậy? Mẹ dùng tính mạng là có ý gì? Không có gì đâu. Mẹ là mẹ của con có quyền được biết. Con xin ba, nói cho con biết đi mà. Mẹ con muốn ba đem chuyện này chôn vùi trong lòng. Mẹ không muốn ba nói cho con biết. Con cũng lớn rồi, cũng nên để con biết. Lúc mẹ con sinh con, sức khỏe rất yếu, lại thêm lúc đó khó sinh. Bác sĩ bắt ba phải lựa chọn ngay lập tức, giữ mẹ hay giữ con. Nếu không quyết định ngay thì có thể cả hai đều không giữ được. Nhưng đối với ba, dù là con hay là mẹ con đều là máu thịt của ba. Ba không muốn từ bỏ bất cứ ai. Nhưng mẹ con rất kiên quyết, muốn giữ lại con. Có lẽ mẹ biết mình không qua khỏi được, nên đã dồn hết sức lực để sinh con ra. Mẹ con, sau khi mẹ con ra đi, ba và con nương tựa vào nhau mà sống. Lúc đó con yếu lắm, chỉ bé tí tẹo, giống như một con mèo con vậy. Ba lo lắm. Mỗi ngày ba không dám chợp mắt một giây phút nào, chỉ sợ con có mệnh hệ gì rồi rời xa ba mà đi. Nếu con mà thật sự không còn nữa thì ba cũng đi theo con luôn. Đi theo mẹ con, cả nhà ba người chúng ta sẽ đoàn tụ trên thiên đường. Ba nói gì vậy? Con bây giờ lớn thế này rồi mà. Phải đó, sau này con đã qua cơn nguy kịch, khỏe mạnh lớn lên, cũng chính là đã cho ba dũng khí để sống tiếp, và cả hy vọng nữa. Thi Thi à, con có biết bao nhiêu năm nay tại sao ba vẫn luôn không đi bước nữa không? Ba chỉ sợ con không có mẹ chăm sóc sẽ phải chịu ấm ức. Ba không muốn để con phải chịu ấm ức. Lần này ba gả con cho nhà họ Trần cũng không hoàn toàn là vì bản thân ba. Ba hy vọng nửa đời sau của con được ấm no đủ đầy, yên ổn giàu sang. Đây là bến đỗ tốt nhất của con rồi. Con có hiểu nỗi khổ tâm của ba không? Phải rồi, đây mới là con gái ngoan của ba. Vậy lát nữa ba sẽ bảo chị Lý tới giúp con chải chuốt trang điểm. Lễ đính hôn sắp bắt đầu rồi, chỉ còn 2 tiếng nữa thôi, được không? Ai đó?
Cô A Hương. Anh Vũ Quả. Sao anh lại đến đây? Bữa cơm hôm qua ăn không được vui vẻ lắm. Tôi muốn hẹn Rose thêm một lần nữa. Không biết cô ấy có thời gian không? Mẹ, ăn cơm ạ. Có. Rose, cho tôi chút thời gian. Khoan đã, không phải bây giờ mà là buổi tối. Buổi tối à? Được. Buổi trưa cô làm gì? Buổi trưa tôi còn phải đến nhà họ Bành, tham dự lễ đính hôn của cô Nhược Thi. Lễ đính hôn? Đúng vậy. Nhanh vậy sao? Sao không nói với tôi một tiếng? Gì mà không nói với anh? Sẽ không nói với anh đâu. Cái tên Lý Hành Lợi này nhanh như vậy đã đính hôn với cô Bành rồi. Nóng lòng muốn làm con rể của chủ tịch à? Lý Henry nào? Không phải Lý Henry đính hôn đâu. Vậy là ai? Không phải, là tứ công tử nhà họ Trần. Vậy mà mọi người không ai biết gì à? Mẹ con ra ngoài một lát. Tiểu thư, bên ngoài đã chuẩn bị xong rồi ạ. Lão gia cho mời cô qua đó. Ta biết rồi, ngươi lui đi. Vâng. Rốt cuộc vẫn không có anh hùng nào đến cứu ngươi. Chúc mừng chủ tịch, chúc mừng nhé. Chúc mừng. Chúc mừng. Chúc mừng nhé. Chúc mừng. Đúng là khí chất. Chúc mừng nhé chủ tịch. Chúc mừng nhé. Chúc mừng. Cậu xem cậu kìa, tôi vừa mới về cậu đã định đi rồi. Cậu đi đâu thế? Chủ tịch Bành bảo tôi đến Nam Kinh đòi một món nợ khó đòi. Lẽ ra tôi phải đi từ sáng sớm rồi, nhưng vì có việc nên bị trễ rồi, tôi phải đi nhanh lên. Đòi nợ là sở trường của tôi mà. Nhưng mà cũng phải, Phật gia cứ nhất quyết giữ tôi ở lại bên cạnh ông ấy. Nếu không thì tôi đã muốn đi cùng cậu rồi. Thôi đi cậu. Không cần đâu, một mình tôi lo được rồi. Anh Henry, anh nói xem, anh cứ lấy lòng chủ tịch như thế, chẳng lẽ là muốn làm con rể của ông ấy à? Vậy vấn đề là A Hương thì sao? Chẳng phải hai người đã ở bên nhau rồi sao? Lý Henry, Lý Hành Lợi. A Hương, đi mau. Lát nữa đi đâu? Bành Nhược Thi sắp đính hôn với Trần Tứ công tử rồi. Thưa quý vị, hôm nay là một ngày đặc biệt, cũng là một ngày khó quên. Hôm nay mời quý vị đến đây chính là để cùng nhau chứng kiến lễ đính hôn của Trần Tứ công tử và tiểu nữ Nhược Thi. Tôi và Trần tiên sinh cũng đã bàn bạc xong rồi. Nghi thức không quan trọng, quan trọng là nhà họ Trần và nhà họ Bành chúng tôi sau này sẽ là người một nhà rồi. Trần Tứ công tử và Nhược Thi, cuộc sống sau này nhất định sẽ tốt đẹp và hạnh phúc. Chúng ta hãy cùng nhau dành những lời chúc phúc và tràng pháo tay cho cặp đôi mới này. Được. Hay quá. Chúc mừng. Xin chúc phúc. Mau vào trong đi. Không vào nữa là không kịp đâu. Tuyệt đối không thể để cô ấy cưới người mà cô ấy không yêu. Nhanh lên đi. Huynh đệ, tôi chỉ có thể đi với cậu đến đây thôi. Đêm đã khuya, mặc cho nước mắt tuôn trào. Ba, trước khi ngủ ai vì ai mà để đèn? Vì tình mà khốn đốn. Lòng tốt đôi khi lại thật tàn nhẫn. Cảm ơn. Cậu là huynh đệ của tôi, không cần phải nói cảm ơn. Em ở đội đặc nhiệm toàn gây rắc rối. Một, anh đã giúp em đỡ dao, đỡ đạn. Em làm tổ trưởng, cũng chỉ có anh ủng hộ em. Làm hoa hậu Bách Hoa mà em còn ngất xỉu, cũng là anh đã cứu em. Khoản nợ của dì hai em anh còn chưa lấy lại mà.
Em chưa từng làm được gì cho anh cả. Anh chỉ muốn em có thể sống hạnh phúc. Như vậy anh đã mãn nguyện rồi. Không phải anh chưa từng ngắm nhìn vẻ đẹp của em như thế này. Được rồi, vào đi. Mau đi, mau đi, mau đi. Đi đi. Mau đi đi. Tình yêu này tựa như ngọn lửa. Cái ôm không phải là sự quan tâm. Em muốn hôn lên nó thì nó sẽ vụt tắt, tan vỡ mọi thứ. Chúng ta đều từ bi tha thứ nhưng lại quá mệt mỏi. Không kịp nói yêu em. Nước mắt rơi trong hổ thẹn. Tình yêu không phải là lòng từ bi. Tự tha thứ cho mình biết làm sao đây. Người đâu đuổi nó ra ngoài cho ta. Nút thắt nơi cậu chẳng thể gỡ. Lui bước còn xa hơn người lạ. Dù sao cũng tự mình mạnh mẽ khuyên nhủ. Bởi vì em. Chúng ta đều từ bi tha thứ nhưng lại quá mệt mỏi. Không kịp nói yêu em, nước mắt rơi trong hổ thẹn. Tình yêu không phải là lòng từ bi tự tha thứ cho mình biết làm sao đây. Không phải anh chưa từng ngắm nhìn vẻ đẹp của em như thế này. Xông lên. Tha thứ nhưng lại quá mệt mỏi. Không kịp nói yêu em, nước mắt rơi trong hổ thẹn. Tình yêu không phải là lòng từ bi tự tha thứ cho mình biết làm sao đây. Không phải anh chưa từng ngắm nhìn vẻ đẹp của em như thế này. Anh đừng qua đây, Henry. Không phải tôi đã bảo cậu đến Nam Kinh đòi nợ rồi sao? Tại sao hôm nay cậu còn đến đây? Rốt cuộc cậu muốn làm gì? Chủ tịch, ông vì bản thân mình mà hy sinh hạnh phúc của con gái ruột mình. Ông rõ ràng biết Nhược Thi không yêu người đàn ông này, mà hắn ta là loại người thế nào, trong lòng ông chẳng lẽ không rõ sao? Vậy mà ông còn muốn đẩy Nhược Thi vào vòng tay hắn. Là một người cha, lẽ nào ông không cảm thấy hổ thẹn sao? Cái tên Lý Hành Lợi này thật là có gan. Em cũng không ngờ anh ta lại làm ra chuyện này. Anh ta làm ầm lên như vậy, chủ tịch Bành kia đúng là cưỡi trên lưng cọp khó xuống rồi. Hôn sự chắc chắn là hỏng rồi.
Nhà họ Trần dù có rộng lượng đến mấy cũng sẽ không chấp nhận một người phụ nữ bỏ trốn cùng người đàn ông khác. Cũng không biết cái tên Lý Hành Lợi này đã đưa em Nhược Thi đi đâu rồi. Hai người cứ thế bỏ đi. Anh nói xem danh tiết của con bé. Người con rể này, chủ tịch Bành không nhận cũng không được. Lý Hành Lợi đi rồi, có ảnh hưởng đến kế hoạch cổ phiếu của anh không? Em cứ yên tâm, hắn sẽ quay lại thôi. Tại sao? Hắn là người làm chuyện lớn, sẽ không để một người phụ nữ trói chân trói tay đâu. Anh nghe nói em và mấy người chị em của em cùng nhau lập một kế hoạch vườn cao su. Tiến triển có thuận lợi không? Chỉ là mấy chị em chúng tôi buồn chán, làm chút chuyện làm ăn nhỏ thôi. Chẳng có gì là thuận lợi hay không cả. Anh bận rộn như vậy, sao lại quan tâm đến chuyện nhỏ nhặt này của em? Anh lo lắng. Dù sao thì em đối với chuyện trên thương trường cũng không hiểu rõ cho lắm. Anh sợ em bị lừa. Sao có thể chứ? Anh lo xa rồi. Sao lại không thể chứ? Anh từng nghe một câu chuyện rất giống với kế hoạch vườn cao su của em. Em có muốn biết kết cục cuối cùng không? Người khởi xướng đã bỏ trốn, mang theo tất cả tiền bạc. Sẽ không đâu. Chúng ta đều là bạn bè, sao lại làm vậy? Dù sao đi nữa, anh hy vọng sau này em có chuyện gì thì hãy bàn với anh một tiếng. Anh đừng hiểu lầm, em cũng không cố ý giấu anh. Nếu anh đã để tâm như vậy, sau này những chuyện này em sẽ bàn với anh trước được không? Thật đó, sẽ không còn bí mật nào nữa đâu. Anh cứ yên tâm. Em không ngờ anh lại xuất hiện thật. Anh cũng không ngờ rằng mình lại có thể làm ra chuyện cướp dâu như thế này. Chắc là bây giờ có cả một đám người đang tìm chúng ta khắp nơi rồi. Mặc kệ họ đi. Anh có nhớ không? Lúc đó, khi anh giúp em giao dịch cổ phiếu của Nhật Hưng, em đã nghĩ nếu mà lỗ vốn thì em sẽ bỏ trốn cùng anh. Không ngờ bây giờ lại thành sự thật. Bây giờ là lúc nào rồi mà em còn cười được? Đương nhiên rồi, anh chính là kỵ sĩ của em. Mỗi khi em gặp khó khăn, anh đều từ trên trời giáng xuống. Bây giờ chúng ta hãy cùng nhau phiêu bạt chân trời. Đại tiểu thư, em thật sự không định quay về sao? Ông ấy đối xử với em như vậy, tại sao em phải về chứ? Em có từng nghĩ ba em đã thương em như vậy, tại sao lại nhất quyết gả em cho nhà họ Trần? Ông ta muốn bám víu vào nhà họ Trần thôi, lấy em ra để tạo quan hệ. Nhưng theo anh biết thì chủ tịch, ông ấy không hề nhận một đồng sính lễ nào của nhà họ Trần. Ngược lại còn cho thêm rất nhiều của hội môn. Điều kiện chính là để đổi lấy em, thân phận làm vợ cả của Trần Tứ Công Tử. Cho dù em có tin hay không, chủ tịch thật sự mong muốn điều tốt cho em. Mong em cả đời này không phải lo cơm ăn áo mặc, có người che chở cho em. Dĩ nhiên, cách làm của ông ấy có phần thiếu suy nghĩ, nhưng với tư cách là ba của em, tấm lòng yêu thương em của ông ấy là thật. Sao anh biết những chuyện này? Em còn nhớ không? Lúc đó anh đã hứa với em sẽ giúp em điều tra những hành vi xấu xa của Trần Tứ Công Tử, để khiến chủ tịch từ bỏ ý định liên hôn với nhà họ Trần. Những chuyện này đều là anh thông qua nhiều nguồn tin khác nhau mà biết được. Chắc em không biết, thật ra Trần Tứ Công Tử đã có vợ lẽ rồi, và hắn ta định cũng xem em như vợ lẽ mà cưới vào nhà. Ba em dĩ nhiên là không đồng ý, nên ông ấy mới luôn thương lượng bàn bạc với ông Trần Hải. Sau đó bọn họ mới thay đổi chủ ý. Nhưng mà bây giờ anh cướp em đi trước mặt bao nhiêu người như vậy, cơn tức giận của nhà họ Trần là ba em sẽ phải gánh chịu. Bọn họ sẽ làm gì ba em?
Thế lực của nhà họ Trần em cũng biết mà. Ba em dù sao cũng thế đơn lực mỏng. Đối đầu với nhà họ Trần khó tránh sẽ chịu thiệt. Henry, em muốn về nhà ngay bây giờ. Họa do em gây ra em phải tự mình gánh vác, không thể làm liên lụy đến ba. Nếu nhà họ Trần gây khó dễ cho ba, em cũng nên ở bên cạnh ông ấy. Em vừa mới nói anh là kỵ sĩ của em mà, sẽ xuất hiện từ trên trời khi em gặp khó khăn. Sao bây giờ lại vứt bỏ kỵ sĩ sang một bên rồi? Anh sẽ giúp chúng em sao? Dĩ nhiên rồi. Yên tâm đi, về nhà thôi, đi. Bành Thiên Minh, anh đang làm gì vậy? Anh muốn lấy mạng tôi. Trần Hải tiên sinh, dừng lại, đừng chụp nữa. Đi đi đi, mau về thôi, chúng ta về thôi. Chụp mau, chụp mau. Chụp cái gì mà chụp? Theo sau, theo sau, theo sau, theo sau. Chủ tịch Bành, ngài nói vài lời đi ạ. Ba. Thi Thi về rồi ạ? Con còn biết đường về cơ à? Ba còn tưởng con quên cái nhà này rồi chứ. Không bao giờ về nữa chứ. Ba, con sao nỡ rời xa ba được? Có chuyện gì mà con không dám làm đâu. Ba, con sai rồi. Đừng tưởng làm vậy là lay động được ba. Hôm nay con hại ba thảm rồi. Trần Hải tiên sinh đã nói rõ rồi, sau này không qua lại với nhà họ Bành chúng ta nữa. Con đã phá hỏng đại sự của ba. Chủ tịch tôi vẫn luôn không hiểu, với gia thế điều kiện của ngài, tại sao còn phải dựa dẫm vào người khác. Cậu còn trẻ không hiểu đâu. Cậu nghĩ cái ghế chủ tịch dễ ngồi như vậy sao? Nhất là khoản tiền 70 triệu đó. Trong tối ngoài sáng, đủ các thế lực đều đang nhòm ngó số tiền này. Ta chỉ là một thương nhân, lỡ một ngày không kiểm soát được, ngân hàng mà ta đã khổ tâm gầy dựng nhiều năm cũng sẽ sụp đổ trong chốc lát. Cho nên tôi phải tìm một cây đại thụ để dựa vào. Tôi nói vậy cậu đã hiểu chưa? Tôi hiểu. Ông đang dùng Nhược Thi, dùng chính con gái ruột của mình để làm vật trao đổi. Ý của cậu là tôi bán đứng Nhược Thi để đổi lấy lợi ích cho bản thân mình à? Không dám. Cậu không dám. Cậu còn có gì không dám làm nữa? Cậu đến con gái tôi còn dám cướp đi. Cậu còn có gì mà không dám làm? Thật ra tôi làm như vậy mới là thật sự tốt cho Thi Thi. Lỡ như có ngày tôi không còn nữa, nửa đời sau của nó phải làm sao? Nó lớn lên trong lồng kính, chưa từng trải qua sóng gió. Tôi phải tìm cho nó một nhà chồng tốt để bảo vệ nó. Cậu làm được không? Trong một tháng tôi đã kiếm được 3 triệu, giúp ông vượt qua khó khăn. Vậy mà ông vẫn gả Nhược Thi cho Trần Tứ công tử. Tôi đã làm được nhưng ông lại nuốt lời. Cậu đang trách tôi đấy à? Phải. Chủ tịch, tôi biết ông muốn tốt cho Nhược Thi, nhưng nếu ông thật sự muốn tốt cho con gái ruột của mình thì đừng áp đặt suy nghĩ của ông lên cô ấy. Cô ấy nên có quyền tự mình lựa chọn. Không ngờ đến lúc này lại bị một thằng nhóc như cậu dạy dỗ. Cậu nói thật cho tôi biết, cậu có thật lòng với con gái tôi không? Vậy phải xem định nghĩa thật lòng của ông là gì. Nếu sự thật lòng của ông là hy vọng con gái ông được hạnh phúc, phải, vậy thì đương nhiên tôi thật lòng. Thôi bỏ đi. Sự việc đã đến nước này, tôi không còn yêu cầu nào khác nữa. Vài ngày nữa ta sẽ công khai tuyên bố cậu chính là vị hôn phu của Thi Thi, là con rể của nhà họ Bành ta. Chủ
chủ tịch. Đến nước này rồi cậu đừng nói là không đồng ý. Con. Dĩ nhiên là không phải. Vậy thì tốt. Cậu có thể dọn qua đây ở bất cứ lúc nào. Ta mệt rồi. Ba vừa nói gì với anh vậy? Ông ấy bảo anh vài ngày nữa dọn đến nhà em ở. Vậy anh sẽ dọn qua chứ? Phải suy nghĩ đã. Anh chưa nghĩ kỹ. Vậy em cho anh thời gian để suy nghĩ cho thật kỹ nhé. Lý Hành Lợi, em muốn chính thức nói cho anh biết, Em thật sự đã yêu anh rồi. Em muốn được ở bên cạnh anh. Nhược Thi, em có biết tình yêu là gì không? Tình yêu không đơn giản như em nghĩ đâu. Anh làm như vậy chỉ là để ngăn cản em và Trần Tứ công tử. Em đã suy nghĩ kỹ rồi. Em thật sự rất thích anh. Em thật sự muốn ở bên cạnh anh. Nhưng không phải em thích Huyền Vũ sao? Huyền Vũ chỉ là người tồn tại trong giấc mơ của em thôi. Em thừa nhận em đã từng ảo tưởng sẽ được ở bên cạnh anh ấy. Nhưng em biết anh ấy không thuộc về em. Còn anh mới là người luôn ở bên cạnh em. Bất kể sau này ở trong biệt thự xa hoa hay là ngủ gầm cầu với anh, em đều nguyện ý ở bên cạnh anh. Đẹp lắm. Làm tốt lắm. Thật không ngờ lão cáo già Bành Thiên Minh này lại có thể bị sự chân thành của cậu làm cho cảm động. Nói như vậy thì cho dù không chung một lòng, nhưng dù sao cũng là người một nhà rồi. Chiều hôm nay con sắp dọn đến Bành Gia rồi phải không? Vâng. Lần này sẽ không có gì bất trắc nữa chứ? Sẽ không đâu ạ. Cuối cùng mọi chuyện cũng ổn thỏa rồi. Gặp Bành Thiên Minh thì tiện thể nhắc một câu. Cứ nói là ta muốn gặp ông ta. Phật gia muốn gặp ông ta. Đúng vậy. Có phải vì trong tay Bành Thiên Minh cũng đang có 10 triệu? Phật gia muốn lôi kéo ông ta tham gia vào kế hoạch cổ phiếu của chúng ta phải không? Đó chỉ là một phần thôi. Còn phần thứ hai thì sao ạ? Ta muốn gặp ông ta với thân phận là trưởng bối. Thân phận trưởng bối. Con có nhớ ta từng nói với con rằng con là một đứa trẻ mồ côi? Vâng. Để ta có lẽ là do ta già rồi nên lúc nào cũng có những suy nghĩ viển vông. Bên cạnh ta từng có không ít người trẻ tuổi. Nói thật lòng, người khiến ta thật sự yêu mến từ trong tâm chỉ có một mình con. Cho nên ta muốn với thân phận trưởng bối thay con lo liệu hôn lễ lần này, cũng xem như là thay cha mẹ ruột của con.
làm tròn một phần trách nhiệm. Đa tạ Phật gia.